Ăn cơm, ăn cơm, ăn cơm. Ăn thì ăn, đừng có gõ đũa vô chén. Nghe vui tai mà mẹ. À? Nói còn cãi nữa. Gõ là kêu ma đói tới đó. Mẹ cứ lừa con. À, mẹ ơi, cứu con. Sợ chưa con? Cứ hay cãi mẹ. Con đi tắm. Cục cưng đi ra với mẹ nè.